Chỉ vừa mới nhậm chức Tổng thống Mỹ lần thứ 47 vào tháng 1 2025, ông Donald Trump đã ký ban hành hàng loạt những sắc lệnh liên quan tới nhập cư và kiểm soát biên giới gây chấn động cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống hoặc có ý định định cư ngay tại Mỹ. Từ việc siết loại visa lao động lại, đẩy nhanh trục xuất những người nhập cư bất hợp pháp, cho đến đề xuất chấm dứt quốc tịch theo nơi sinh, đã làm cho bức tranh định cư Mỹ ngày càng thay đổi một cách mạnh mẽ. Chính điều này đã khiến không ít người lo lắng là bây giờ có thể định cư ở Mỹ một cách hợp pháp hay không, hay là làm thế nào để duy trì được cái tình trạng của mình. Câu trả lời là vẫn có thể, nhưng anh chị cần chọn đúng diện định cư một cách hợp pháp và hiểu rõ điều kiện của từng diện. Hãy cùng Trúc tìm hiểu chi tiết những cái diện định cư hợp pháp thông qua video này nhé. Vẫn có những con đường định cư hợp pháp còn hiệu lực. Thứ nhất, diện bảo lãnh gia đình. Nếu anh chị có người thân đang là công dân Mỹ hoặc thường trú nhân, họ có thể bảo lãnh anh chị để anh chị lấy thẻ xanh. Điều kiện là cần chứng minh cái mối quan hệ rõ ràng như là giấy khai sinh, giấy kết hôn, và người bảo lãnh phải có đủ thu nhập, đủ tài chính để hỗ trợ các anh chị sau khi định cư. Thứ hai, diện lao động. Rất là phổ biến những loại visa như H1B cho người có kỹ năng cao hoặc EB3 cho diện lao động có tay nghề vẫn rất là linh động, cho dù quy trình xét duyệt bây giờ khắt khe hơn, thời gian chờ thì lâu hơn. Đồng thời anh chị cần có một cái lời mời làm việc từ công ty Mỹ và hồ sơ chứng minh kinh nghiệm bằng cấp phù hợp với chương trình này. Thứ ba, diện đầu tư EB5. Đây là lựa chọn dành cho những ai có khả năng tài chính với mức đầu tư tối thiểu 800.000 đô la Mỹ, khoảng hơn 22 tỷ. Đầu tư vào một dự án tạo ra ít nhất 10 việc làm cho công dân bản xứ. Điểm mạnh là vợ chồng, con cái đều được cấp thẻ xanh. Tuy nhiên, Trump đang đề xuất điều chỉnh chương trình này, thậm chí thay thế bằng chương trình Gold Card 5 triệu đô. Cho nên anh chị nên cân nhắc để tìm hiểu và ra quyết định sớm. Ngoài ra, diện tị nạn thì vẫn tồn tại, tuy nhiên bị hạn chế rất là nhiều. Dù chọn diện nào thì chúng ta cần xem xét những cái điều kiện, những cái giấy tờ, xem thử chúng ta có đáp ứng được cái điều kiện của chương trình đó hay không, có hợp lệ hay không. Và chính sách của Tổng thống Trump thì khá là bất ổn và dễ dàng thay đổi, cho nên các anh chị nếu mà tìm hiểu bất kỳ một cái diện đầu tư định cư hay là một cái chính sách nhập cư nào, chúng ta nên cân nhắc làm rất là cẩn thận và đúng với quy trình để đảm bảo cái quyền lợi của gia đình mình. Nhiều anh chị quan tâm tác động từ chính sách của Trump đối với nhập cư. Có thể thấy chính sách của Trump đang làm thay đổi luật chơi. Ngay từ ngày đầu nhậm chức vào tháng 1 2025, ông đã ký hàng loạt những sắc lệnh tăng cường kiểm soát biên giới, triển khai quân đội và đẩy nhanh trục xuất những người nhập cư bất hợp pháp. Sau đó, Trump lại công bố kế hoạch siết chặt visa lao động, yêu cầu kiểm tra lý lịch một cách gắt gao, thậm chí có thể hủy thẻ xanh những ai vi phạm pháp luật. Đặc biệt đề xuất chấm dứt quyền công dân theo nơi sinh, nếu được thông qua sẽ ảnh hưởng lớn đến kế hoạch dài hạn của rất nhiều gia đình. Với EB5 thì mức đầu tư có thể tăng lên cao trong thời gian tới, điều này chúng ta chưa biết, nhưng có nghĩa là cái thời gian anh chị đang chuẩn bị để đầu tư nó đang ngắn lại. Mọi hồ sơ cần được chuẩn bị một cách tối ưu để chúng ta có được cái tỷ lệ chấp thuận cao nhất. Vậy anh chị nên làm gì? Không nên hoang mang. Trúc nghĩ rằng anh chị hãy bắt đầu ngay từ hôm nay tìm hiểu một cách nghiêm túc diện đầu tư định cư nào là phù hợp đối với gia đình. Chuẩn bị giấy tờ, tìm hiểu kỹ yêu cầu, tìm hiểu kỹ dự án. Nếu là EB5 thì nên ưu tiên những dự án đã có phê duyệt, có cơ cấu vốn chặt chẽ để đảm bảo hai mục tiêu an toàn tài sản và an toàn vốn. Đó là những gì Trúc muốn chia sẻ với các anh chị về việc làm sao để định cư ở Mỹ. Nếu cần Citizen Pathway tư vấn thêm hoặc hỗ trợ thêm vào hồ sơ, anh chị cứ để lại câu hỏi hoặc bình luận bên dưới hoặc liên hệ với chúng tôi qua thông tin bên dưới. Đừng quên nhấn thích và đăng ký kênh để được cập nhật những thông tin về định cư mới nhất. Cảm ơn các anh chị đã dành thời gian xem và hẹn gặp lại những video tiếp theo.